Trong video, được công bố và chia sẻ trên nhiều mạng xã hội, chiếc máy bay đã bốc cháy dữ dội và lao thẳng xuống đất sau màn đụng độ. Trong video, được công bố và chia sẻ trên nhiều mạng xã hội, chiếc máy bay đã bốc cháy dữ dội và lao thẳng xuống đất sau màn đụng độ. Trước đó, tờ Kiev Independent hôm 28 tháng 4 dẫn nguồn tin Bộ Quốc phòng Ukraine xác nhận nước này đã mất một chiếc máy bay Su-27 khi đánh chặn UAV Nga. Viên phi công đã nhảy dù thành công và được chăm sóc y tế cẩn thận. Nguyên nhân khiến máy bay rơi đang được điều tra làm rõ. Được biết đây là động thái khá hiếm hoi, bởi trong suốt cuộc chiến, Ukraine rất ít khi thông báo về việc mất máy bay chiến đấu và các thiết bị quân sự khác sau những đòn tấn công của Nga.